Hi, xin chào cả nhà và đến với kênh chia sẻ cây thuốc Quanh Ta. Ngày hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một bài thuốc trị ho rất là hay nha. Và hôm nay là tôi bị ho đây. Ở trên Đắk Lắk bây giờ mùa này là rất là lạnh nha. Đây và tôi đáng lẽ tôi phải nấu bếp ga nhưng mà tôi sẽ nấu bằng bếp củi nha. Và đầu tiên là các bạn chuẩn bị là bông đu đủ đực này là tôi đã hái và rửa rất là sạch rồi nha. Đây. Và rửa sạch rồi. Và tôi sẽ bỏ bông đu đủ vào trong cái chén này nha. Đó, bỏ bông đu đủ vào trong cái chén. Sau đó nha, bông đu đủ này là đã rửa rất là sạch. Và đây là cái nồi là nhà tôi có bếp ga nhưng mà tôi lại thích nấu bếp củi hơn. Tôi sẽ đổ mật ong vào trong cái bông đu đủ này luôn nha. Đây. Cái chén đu đủ của tôi đã đổ mật ong vào bên trong. Và tôi lại bỏ thêm một cái lớp bông đu đủ lên trên nữa nha. Rồi. Xong nha. Và hiện tại thì cái nồi nước của tôi thì tôi đã đổ nước sôi vô và nó đang chuẩn bị sôi nha. Và tôi sẽ thả cái chén này là tôi đã nấu bằng nước sôi sẵn rồi. Đó. Sẽ đậy lại nha. Và tôi sẽ nấu bằng lá dừa nha. Ôi khói quá. Và trong cái thời gian các bạn có thể bỏ thêm một tí muối vô nha. Để cho nó mặn mặn là mình có thể dùng được nha. Một tí muối vô, hồi nãy là tôi có bỏ muối bên trong cái chén rồi. Một tí muối bột vô. Và hiện tại là tôi đang nấu lên. Nhà có bếp ga nhưng mà tôi lại thích là nấu bếp củi hơn. Tôi lại nấu bằng lá dừa. Bông đu đủ này á là mình hái mình bỏ cái của nó đi nha các bạn, mình chỉ lấy đúng cái bông này thôi nha. Và còn cái phần dư còn lại là tí nữa tôi sẽ chỉ cho các bạn một bài thuốc nữa nha. Mùa này mùa này là trên tôi rất là lạnh tê tái luôn. Và mùa này thì ai cũng bị ho cả. Và bài thuốc này thì trị ho là rất là hay nha. Đó. Và bây giờ nó đang cháy lên nha. Các bạn có thể đun trong vòng từ 15 đến 30 phút để cho cái bông đu đủ nó ra tới thì mình có thể lấy ra được. Và ngoài ra thì bây giờ là cái bông đu đủ này cùng mật ong là các bạn bỏ cái lượng vừa phải thôi nha. Bởi vì mật ong mà nhiều quá thì nó ngọt lắm. Bông đu đủ thì nó đắng. Bỏ vừa vừa thôi, đừng. Và bây giờ để tôi coi nó sôi chưa nha. Vậy ai da nóng. Và bây giờ là cái nồi của tôi là đã sôi rồi. Này. Sôi nha. Các bạn chú ý đổ nước vừa và sôi. Các bạn đậy nắp lại chừng nào mà nhà mình có cái đu đủ thì mình cũng nên sử dụng cái bài thuốc này nha. Và cái mùa này thì những mùa lạnh thì nếu như mà mình lạnh quá thì mình nên giữ ấm nha các bạn. Giữ ấm. Và tôi ho 2-3 ngày nay rồi. Nhưng mà uống thuốc tây thì tôi sợ, rất là sợ thuốc tây. Và bắt đầu là nó chín nha các bạn. Nó sôi nhiều và nó sẽ chín nha. Cái bếp này là nhà tôi cũng khá lâu rồi đó, không nấu. Tại vì những nấu cái gì nhiều thì mới nấu thôi. Còn đa phần là nó bếp ga nha. Nhưng mà mình nấu thuốc thì mình nên nấu bếp bếp củi nha. Rất là khói.
Và ngoài ra thì bông đu đủ này thì mình có thể là các bạn cũng có thể là các bạn muốn cho cái thời gian nó nhanh á thì các bạn nấu nước sôi, các bạn để sẵn trong cái nồi nha. Và sau đó là mình chưng lên. Cho nó lâu lâu một tí xíu nha. Và bài thuốc này là áp dụng cho trẻ con là cũng rất là hay nha các bạn. Áp dụng cho trẻ con rất là hay. Là sau khi mà các bạn nấu nó chín rồi á là các bạn bưng ra cái chén, và các bạn nếu như mà nhà mà có nhiều á là mình cứ nấu nồi cơm mà mình hấp á. Còn cái này là mình muốn nấu cho các bạn biết luôn là mình nấu cái nồi này luôn. Nấu lá dừa nó rất là cháy nha. Và sau một thời gian các bạn đun rồi á là nó đã sôi rồi nha, là các bạn lấy một tôi lấy một cái que dừa sạch nha. Các bạn trộn nó lên. Là bông đu đủ ở dưới là có một số phần nó đã chín này nha. Này, nó ra những cái nước, nó ra cái nước đu đủ và mật ong nha. Mình trộn cho nó đều lên. Đã chín này nha. Và tốt nhất là các bạn nấu thuốc thì các bạn nên nấu bằng nồi bếp, hoặc là các bạn có thể xắt bằng xắt ấm nha. Chứ các bạn nấu lửa thì nó sẽ tốt hơn nhiều nha. Thì bây giờ là tôi đang nấu với tốc độ rất là nhanh. Mình hấp không phải là mình cứ đậy nắp lại mình để đó là xong. Bạn phải đảo đều lên cho hai cái bông. Và bây giờ hiện tại là tôi đang quay nha, cái bông nó đã chín rất là rõ nha. Nó đã teo lại và chín rất rõ. Và cái nước này nó ra rồi á là các bạn múc, các bạn nó kẹo kẹo là các bạn đút cho trẻ cái muỗng cà phê á. Cái muỗng nhỏ và các bạn có thể là cho nó bằng nhau, và các bạn áp các bạn trước khi ăn á, hoặc là sau khi ăn giữ ấm và các bạn uống nha. Ồ, nó đắng lắm, nó đắng một cách kinh khủng. Bỏ mật ong mà nó cũng đắng nữa. Và bài thuốc của tôi là tới đây là chia sẻ cho cả nhà nha. Có nhiều người chân là cứ hỏi tại sao mà uống không hết. Là các bạn bỏ một ít muối ở dưới chén nha. Sau đó là các bạn rửa sạch bông đu đủ, bỏ vào trong cái chén, và các bạn đổ mật ong, và các bạn lại rắc thêm một lát đu đủ lên nữa. Các bạn đun lên. Đây là hấp cách thủy nha. Đó. Và nhớ là phải đảo đều lên. Thì muối, mật ong và bông đu đủ nó mới chín được. Nó chín như vậy là vừa nè. Nếu mà càng để lâu thì càng tốt nha. Và nếu như các bạn yêu mến tôi thì các bạn hãy like và share video của tôi cho mọi người cùng nhau biết thêm về cây thuốc nha các bạn. Xin thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn các video khác nha.